Chào mừng các bạn đến với kênh Sáng, com. Hôm nay mình sẽ cùng chế một cái máy lăn những viên bi này nha. Đó, vô cùng thú vị luôn. Những viên bi này mình vừa cắt ở cái vòng bi ra. Thêm một cái động cơ giảm tốc này. Cái này nó chỉ 1,5 đến 3V nó chạy mà nha. Nam châm này. Thêm dây đồng nữa.
Rồi, như vậy mình đã chế xong. Đó, nam châm nó sẽ hút lên trên này, thả vào vòng về đây. Các bạn dùng một viên pin tiểu là được. Như vậy chúng ta đã chế thành công rồi. Kênh chào tạm, chúc các bạn thành công.